Xin chào tất cả mọi người, chào mừng mọi người quay trở lại video của mình. Và hôm nay hãng hàng không Qatar Airways đưa một chiếc máy bay rất là đẹp có dán sticker của đội bóng của Pháp tới sân bay Tân Sơn Nhất. Và Qatar Airways cũng là chủ sở hữu của cái đội bóng này. Và cùng theo mình đi khám phá xem chiếc máy bay đó, chiếc máy bay nào và đội bóng nào đang được dán trên chiếc máy bay này nhé. Còn bây giờ thì đi thôi. Nhưng trước tiên chúng ta sẽ tới với những cái cơn mưa đầu tiên tại sân bay Tân Sơn Nhất đã nha. Đây là những cơn mưa rất là lớn luôn. Và ngay sau khi cơn mưa chấm dứt thì chúng ta tới chiếc Airbus A320 đầu tiên của Air Asia, hãng hàng không đến từ Malaysia. Và chiếc máy bay này đặc biệt đó là màu sơn, cái màu sơn bên trong là màu sơn cũ của một hãng hàng không tên là MI Airlines. Hãng hàng không này đã phá sản rồi và những chiếc máy bay này đã được chuyển giao lại cho Air Asia. Và chiếc máy bay này thực hiện chặng bay từ Kuala Lumpur về đến sân bay Tân Sơn Nhất. Đây cũng là những chiếc máy bay với màu sơn khá là độc đáo của Air Asia. Và chiếc máy bay đã hạ cánh xuống đường băng 25 phái. Và chúng ta quay trở lại với khu vực ngay phía sau thôi. Chúng ta sẽ có một chiếc máy bay Boeing 777-300ER của Qatar Airways. Chiếc máy bay này đặc biệt có một cái dán sticker hay màu sơn trên thân máy bay về đội bóng Paris Saint-Germain, một đội bóng đến từ Pháp. Và chiếc máy bay đang bước vào hạ cánh ở đường băng 25 phái. Và một lúc nữa khi mà máy bay này trở ra thực hiện một chặng bay khác thì mình sẽ giới thiệu chi tiết hơn về chiếc máy bay này nha. Và chiếc máy bay đã hạ cánh xuống đường băng 25 phái rồi. Và chúng ta sẽ quay trở lại với một cái khu vực rất là đặc biệt ở sân bay. Và bây giờ thì trước tiên thì chúng ta sẽ thấy được hình ảnh của chiếc máy bay Boeing 777-300ER của Qatar Airways đang tiến vào khu vực bãi đỗ của mình. Và mọi người thấy không, hình ảnh cũng rất là nhẹ nhàng thôi, nhưng mà đây là hình ảnh một cầu thủ đang sút một quả bóng có biểu tượng của Paris Saint-Germain vào lưới. Và chiếc máy bay sẽ ở đây khoảng 2 tiếng đồng hồ trước khi trở ra. Còn đây là điều thú vị đây này mọi người. Đây là khu vực sửa chữa máy bay. Và có lẽ là đang có một cuộc tập huấn nào đó về công tác đẩy và kéo cái loại tàu bay. Và đây là cái mô hình luyện tập ở sân bay Tân Sơn Nhất. Đây sẽ có một cái đầu kéo được lắp vào một cái mô hình như thế này, và giúp mà các anh lái xe có thể tập kéo hoặc đẩy chiếc xe cái máy bay được. Và đây là tập mô hình trước. Cái gì cũng vậy, giống như lái máy bay vậy, chúng ta cũng phải học lái trên mô phỏng trước khi được lái máy bay thực tế. Còn quay trở lại với đường băng 25 trái, nơi chúng ta có chiếc Airbus A330 của hãng không Corona, hãng không đến từ Hàn Quốc. Chiếc máy bay này sẽ thực hiện chặng bay từ sân bay Tân Sơn Nhất về sân bay Incheon của Hàn Quốc. Và hiện tại thì Hàn Quốc đã thay đổi cái màu sơn và nhận diện thương hiệu mới rồi. Đây chính là cái nhận diện thương hiệu cũ của hãng hàng không này. Và sắp tới đây thì hãng sẽ đổi rất là đồng loạt luôn. Và hiện tại thì mới sơn thì nó cũng nhỏ giọt lắm, cũng chưa phải sơn được quá được một nửa đội bay đâu. Bây giờ thì chiếc máy bay này sẽ được lệnh cất cánh rời khỏi sân bay Tân Sơn Nhất. Mời mọi người theo dõi chiếc máy bay này cất cánh trong điều kiện mưa nhỏ nhé. Và mọi người thấy không, cái làn hơi nước được thổi thì, qua ra hai bên nó nhìn rất là đẹp đúng không?
Và quay trở lại với đường băng 25 phải, nơi chúng ta có một chiếc Boeing 777 khác của Philippines Airlines. Chiếc máy bay thực hiện chặng bay từ Manila, Philippines về đến sân bay Tân Sơn Nhất. Và chiếc máy bay này sẽ ở lại sân bay Tân Sơn Nhất khoảng 2 tiếng rưỡi đồng hồ trước khi trở ra. Và bây giờ chiếc máy bay hạ cánh xuống đường băng 25 phải. Philippines Airlines thì hiện tại đang khai thác xen kẽ giữa Boeing 777, Airbus A321 và Airbus A330 tới sân bay Tân Sơn Nhất nha mọi người. Và còn ngay phía sau đây là một chiếc Airbus A350-900 khác của hãng hàng không đến từ Trung Đông. Chiếc máy bay này là thuộc đội bay của Emirates và chiếc máy bay này là một trong những chiếc máy bay mới nhất của nhà Emirates. Chiếc máy bay Airbus A350-900 này chưa được khoảng nửa năm tuổi đâu mọi người, rất là mới luôn đó. Chiếc máy bay này mới được nhận về gần đây thôi. Và bây giờ chiếc máy bay này hạ cánh xuống đường băng 25 phải. Hiện tại Emirates thì và chuyến này sẽ sử dụng dòng máy bay Airbus A350-900 và chuyến vào buổi tối sẽ là Boeing 777-300ER. Và chiếc máy bay này sẽ ở đây và đến 5 giờ chiều thì mới cất cánh rời khỏi sân bay Tân Sơn Nhất hướng về Dubai. Còn bây giờ thì ngay phía sau đây chúng ta có một chiếc Airbus A350-900 khác của China Southern Airlines. Chiếc máy bay thực hiện chặng bay từ Quảng Châu, Trung Quốc về đến sân bay Tân Sơn Nhất. Và hiện tại thì vào buổi chiều thì sẽ có một chuyến bay Airbus A350-900 này từ Quảng Châu về đến sân bay Tân Sơn Nhất và ngược lại. Và còn bây giờ thì chúng ta sẽ tới với khu vực sân đỗ nơi những một chiếc máy bay Gulfstream G650ER của Việt Nam mình đang đỗ ở đây và chuẩn bị tiếp thêm nhiên liệu để chuẩn bị có thể khởi hành hành trình của mình. Và chiếc máy bay này sau khi tiếp nhiên liệu thì sẽ phải ở sân bay Tân Sơn Nhất đợi hành khách của mình trước khi khởi hành. Và theo như lịch của cảng hàng không sân bay Tân Sơn Nhất thì chiếc máy bay này sẽ thực hiện chặng bay từ sân bay Tân Sơn Nhất đi sân bay Nội Bài, thủ đô Hà Nội. Và bây giờ là công tác tiếp nhiên liệu cho chiếc máy bay đó. Còn đây là một chiếc Gulfstream G650 khác của một hãng không đến từ Hoa Kỳ, số đăng bạ từ Hoa Kỳ mọi người, cũng đang chuẩn bị để đón khách lên chuyến máy bay và chiếc máy bay này sẽ khởi hành trong một vài phút tới. Và ở sân bay Tân Sơn Nhất dạo này những cái chiếc máy bay phản lực tư nhân như thế này đến và đi ở sân bay Tân Sơn Nhất rất là nhiều luôn mọi người. Còn quay trở lại với khu vực đường lăn nơi chúng ta có chiếc Airbus A320 của hãng không Viettravel Airlines. Chiếc máy bay này sẽ thực hiện chặng bay từ sân bay Tân Sơn Nhất đi sân bay Nội Bài, thủ đô Hà Nội. Hiện tại đội bay của Viettravel Airlines đang có 3 chiếc và có lẽ là cuối năm này họ sẽ tăng thêm chuyến máy bay với mọi người.
Còn chiếc máy bay thì sẽ phải dừng chờ ở đường băng 25 trái trước khi cất cánh để đợi một chiếc máy bay về hạ cánh. Còn đây là chiếc Airbus A350-900 của Emirates cũng đang tiến vào khu vực bãi đỗ của mình, và phía trước thì chiếc Gulfstream G650 cũng đang chuẩn bị khởi hành. Còn ở đường băng 25 phải, chúng ta có chiếc ATR72500 của Vasco đang bước vào hạ cánh. ATR72500 là một trong những dòng máy bay vận tải nhỏ nhẹ nhưng mà rất là đi đến những cái sân bay rất là nhỏ và đặc biệt đặc thù ở Việt Nam. Và bây giờ mời mọi người chiêm ngưỡng hạ cánh của chiếc ATR72500 này đấy nha. ATR72500 này là một trong những chiếc máy bay chủ lực kết nối giữa Việt Nam, không kết nối giữa Tân Sơn Nhất đi Cà Mau này, Kiên Giang này và sân bay Côn Đảo. Còn bây giờ thì chiếc Airbus A320 của Vietravel đã được lệnh cất cánh ra khỏi sân bay Tân Sơn Nhất. Airbus A320 là một trong những chiếc máy bay mà mới được Vietravel nhận gần đây thôi, với màu vàng. Nó giống như chiếc Airbus A321 của hãng có hai chiếc máy bay màu vàng này. Còn quay trở lại đường băng 25 phải, nơi chiếc Airbus A350-900 của Singapore Airlines thực hiện chặng bay từ sân bay Changi về đến sân bay Tân Sơn Nhất, và Singapore đang có 3 chuyến bay một ngày tới sân bay Tân Sơn Nhất, buổi sáng, buổi trưa và buổi tối. Các bạn có thể muốn một trải nghiệm cực kỳ sang trọng, đỉnh cao thì Singapore Airlines cũng là một trong những lựa chọn đó mọi người. Singapore Airlines và Qatar Airways là một trong những hãng không hàng đầu của thế giới luôn. Và Singapore thì cũng có rất là nhiều giải thưởng Skytrax khác nữa. Còn quay trở lại với khu vực đường lăn, nơi chúng ta có một chiếc máy bay Boeing 7870 Dreamliner. Chiếc máy bay này là một trong những chiếc máy bay rất là đặc biệt, chiếc máy bay thứ 100 của Vietnam Airlines. Và nó ở phía đuôi, mọi người để ý coi số 100 và cái sticker đấy á, là thể hiện đây là chiếc máy bay thứ 100. Và chiếc máy bay này thì mình nhớ khi mà nó về đến sân bay Nội Bài, cái hôm mà được nhận được cơ trưởng Nguyễn Nam Liêm, một cơ trưởng rất là nổi tiếng của Việt Nam, mình thực hiện một màn bay low pass, màn bay thấp qua khu vực sân bay Nội Bài và nghiêng cánh chào các đại biểu ở phía dưới á, cực kỳ đặc biệt, đặc sắc luôn. Mọi người có thể kiếm lại ở trên YouTube thì cũng có thấy những cái màn bay như thế này. Và đây là một trong những điều rất là hiếm hoi mà ở Việt Nam, và đòi hỏi khi mà bay thấp như vậy thì phải đòi hỏi phi công phải có một cái kinh nghiệm cũng rất là tốt nữa thì mới có thể điều khiển những chiếc máy bay nó bay thấp và có thể nghiêng cánh chào như vậy được. Và chiếc Boeing 7870 này là một trong những chiếc máy bay mà Vietnam Airlines đang cố gắng phát triển là để có thể chở được nhiều hành khách nhất. Boeing 7870 tuy nó dài hơn Boeing 7879 nhưng mà nó bị một cái là bay chỉ là tầm trung thôi chứ không bay tầm xa được đâu. Và bây giờ thì chiếc máy bay sẽ phải dừng một chút trước khi được lệnh tiến lên đường băng 25 trái. Và nói vui là Vietnam Airlines có hai chiếc máy bay dáng số 100 cơ. Và chiếc máy bay thứ hai thì cũng đang có mặt tại sân bay Tân Sơn Nhất thôi, nhưng mà phải một lúc nữa thì chiếc máy bay đó mới cất cánh. Chiếc máy bay đầu tiên của chúng ta, chiếc máy bay thứ 100 của Vietnam Airlines sẽ thực hiện chặng bay từ sân bay Tân Sơn Nhất đi sân bay Nội Bài
Và chiếc máy bay có dán số này, số là số 100 to như mọi người, còn số 100 nhỏ thì nó đang ở ngay phía sau kìa. Đợi tí một xíu là chiếc máy bay này xích lên một tí, mình sẽ cố gắng quay cho mọi người. Và đây, mọi người chờ một xíu nha, đợi một tí. Đây, chúng ta sẽ thấy được rồi, có cái chữ nhân dân đó và số 100 nhỏ nhỏ đó. Cũng gọi là một chiếc máy bay có dán số 100, nhưng cái số 100 ở xa xa kia là sẽ nhỏ hơn cái số này. Bây giờ thì chiếc máy bay Boeing 7870 Dreamliner của Vietnam Airlines được lệnh cất cánh rời khỏi sân bay Tân Sơn Nhất, hướng về sân bay Nội Bài, thủ đô Hà Nội. Chiếc máy bay cất cánh rời khỏi sân bay Tân Sơn Nhất trong điều kiện thì có mưa nhỏ tại sân. Còn bây giờ chúng ta quay trở lại với đường băng 25 phải, nơi có một chiếc máy bay khác cũng là Boeing, chiếc Boeing 737 chở hàng của Eurowings thực hiện chặng bay từ Frankfurt, Đức về đến sân bay Tân Sơn Nhất. Và đặc biệt là chiếc máy bay này có màu sơn của hãng không vận tải DHL, hãng không vận tải mà chiếm 50% cổ phần trong cái đội bay này. Bây giờ chiếc máy bay hạ cánh xuống đường băng 25 phải. Chiếc Boeing 737 chở hàng này sẽ ở lại sân bay Tân Sơn Nhất khoảng 2 tiếng đồng hồ. À không, ở lại đến 6 giờ tối luôn mọi người, trước khi sẽ thực hiện chặng bay khác. Còn bây giờ thì chúng ta quay trở lại với nhà ga T2, nơi chiếc Qatar Airways với hình dáng của Paris Saint-Germain. Một điều khá là thú vị của cái này là Qatar Airways và Paris Saint-Germain, hay là gọi là PSG là đặc biệt là họ chung một chủ sở hữu. Trong trường hợp của Qatar Airways và Paris Saint-Germain thì cả hai đều hưởng sở hữu của chính phủ Qatar thông qua các quỹ đầu tư quốc gia PIA, hay còn gọi là Qatar Investment Authority. Và đây là một điều khá là đặc biệt, và một đội bóng và một hãng không kết hợp với nhau, quảng bá cho nhau. Còn bây giờ thì chúng ta sẽ quay lại khu vực sân đỗ trước đã. Chúng ta sẽ có một chiếc máy bay Gulfstream G650 khác mang số đăng bạ của Hoa Kỳ cũng sẽ tiến lên đường băng. Và chiếc máy bay Boeing 737-300ER của Qatar Airways phải nhường cho chiếc máy bay này đi trước. Và những chiếc Gulfstream G650 hiện tại ở sân bay Tân Sơn Nhất đến và đi cũng rất là nhiều luôn. Và mọi người thấy thường sẽ dạo này hàng ngày luôn mọi người, hàng ngày có những chiếc máy bay như thế này tới. Và bây giờ chiếc máy bay đang thử cái đảo ngược động cơ phanh lại mọi người, phanh bằng động cơ luôn nhé. Những chiếc máy bay Gulfstream G650 này khi mà di chuyển trên khu vực đường lăn đó, nó di chuyển rất là nhanh, nên thế là nhiều khi họ sẽ phải sử dụng phanh bằng động cơ như vậy để giúp máy bay giảm tốc độ, không đi quá nhanh trong sân bay luôn. Bây giờ thì chiếc máy bay này sẽ tiến lên đường băng 25 trái trước. Và những chiếc Gulfstream G650 này là những chiếc máy bay phản lực tư nhân với động cơ thì mạnh và thân hình rất là nhẹ. Và chiếc máy bay đang được sẽ dẫn của sân bay Tân Sơn Nhất dẫn ra lên đầu đường băng 25 trái. Và chiếc máy bay đặc biệt của chúng ta của Qatar Airways với hình cầu thủ đang sút một quả bóng có biểu tượng của PSG vào lưới thì đang phải dừng chờ để nhường cho chiếc máy bay này. Gulfstream G650 là một trong những chiếc máy bay phản lực tư nhân cũng khá là đắt đỏ đấy chứ không rẻ đâu. Nhưng mà hiện tại thì Việt Nam của chúng ta thì cũng có rất là nhiều hãng hàng không có vận hành kinh doanh những chiếc Gulfstream này, như là của bên Blue Sky này, Sun Air hay là của Hải Âu cũng vậy. Mọi người muốn một dịch vụ trải nghiệm riêng biệt nhất, đặc biệt nhất, đẳng cấp nhất thì cũng có thể liên hệ các hãng hàng không này để có thể trải nghiệm thử những chiếc máy bay phản lực tư nhân Gulfstream này nha. Nhưng mà nói trước, giá thì không hề rẻ đâu. Hình như mình nhớ là một chặng từ Hà Nội và Sài Gòn đó là khoảng hết 1,5 tỷ mọi người. Và bây giờ thì chiếc máy bay đã được lệnh lên đường băng 25 trái. Và chiếc máy bay khi mà lên đường băng thì chiếc Boeing 737-300ER của Qatar Airways cũng được lệnh
là lên khu vực dừng chờ trước đường băng để có thể lên trên đường băng 25 trái một lúc nữa. Và chiếc máy bay này sẽ thực hiện của KT sẽ thực hiện chặng bay từ sân bay Tân Sơn Nhất đi sân bay của Campuchia. Và đây là một trong hai chiếc, nếu mà mình tra cứu được thì đây là một trong hai chiếc có hình của Paris Saint-Germain. Và chiếc máy bay hiện tại của chúng ta đây là trước đây có màu sơn của World Cup 2022 á, mà nơi mà Qatar Airways Qatar đăng ký cai tổ chức. Nhưng mà thôi, trước tiên thì chúng ta sẽ thấy được chiếc Gulfstream G650 mang số đăng bạc của Mỹ cất cánh rời khỏi sân bay Tân Sơn Nhất. Mọi người thấy không, những chiếc Gulfstream bay lên lấy độ cao cũng rất là nhanh luôn. Bây giờ thì chiếc Qatar Airways Boeing 777-300ER với màu sơn của PSG sẽ được tiến lên đường băng 25 trái. Và các bạn nào là fan của PSG không nhỉ? Thì có thể để lại dưới bình luận cho mình biết với. Mình thì là fan của Manchester United rồi, nên thế là mình không hâm mộ đội này cho lắm. Nhưng mà chiếc máy bay này tới thì cũng điều khá là vui. Nhưng mà cũng rất là may mắn là khi mà chiếc máy bay này tới thì trời đã không còn mưa nữa. Bây giờ thì chiếc máy bay tiến ra thì trời cũng bắt đầu đẹp hơn rồi. Nhưng mà rất tiếc là nó hơi bị xa một tí, do là khu vực đầu đường băng 25 trái đang có khu vực để sửa chữa, nên là chiếc máy bay sẽ phải cất cánh ở đây. Còn đây là chiếc Airbus A321 của Air Cambodia. Và chiếc máy bay này là có một đặc biệt là mới dán cái chữ Air Cambodia vào khu vực trắng trắng mọi người. Mời mọi người chiêm ngưỡng chiếc máy bay này đã nha. Chiếc máy bay đã hạ cánh nhẹ nhàng xuống đường băng 25 phải sân bay Tân Sơn Nhất thì quay trở lại đường băng 25 trái, nơi chiếc Boeing 777-300ER của Qatar Airways đã được lệnh cất cánh rời khỏi sân bay Tân Sơn Nhất hướng về Campuchia. Chặng bay từ sân bay Tân Sơn Nhất đi qua sân bay Techno của Campuchia phải mất khoảng 30 phút thôi mọi người, rất là gần luôn. Quay trở lại khu vực sân đỗ nơi chiếc Gulfstream G650 khác của Việt Nam. Chiếc máy bay này mình hay gọi vui là chiếc máy bay có màu cà phê sữa mọi người. Chiếc máy bay này thuộc hãng hàng không Blue Sky Airways. Và hãng không này có chị CEO cũng khá là trẻ mọi người. Và chị ấy cũng là một trong những phi công được học ở trường, mình thấy là trường hàng không bay Việt đó, có quảng cáo là trường đó đã dạy chị ấy học lái máy bay. Cũng rất là thú vị, và mọi người mà nếu mà muốn nghiên cứu về học bay ấy, thì có thể tham khảo trường bay Việt nhé. Còn bây giờ chúng ta tới với chiếc Boeing 777-300ER của Philippines Airlines. Chiếc máy bay này sẽ ra khu vực đường băng 25 trái để thực hiện chặng bay từ sân bay Tân Sơn Nhất về Manila, Philippines. Và Philippines cũng là một lựa chọn mà mọi người có thể đi từ sân bay Tân Sơn Nhất này qua cảnh ở Manila, có thể đi được Úc này, đi được Mỹ này, cũng là một trong những sự lựa chọn đấy. Giá thì cũng hên xui lắm mọi người, giá lúc rẻ lúc mắc thì cũng không biết được. Nhưng mà Philippines Airlines sắp tới thì đây sẽ nhận một chiếc máy bay Airbus A350-1000 lận đó. Còn Airbus A350-1000 thì cũng nhiều hãng đã nhận rồi, trong khu vực châu Á này cũng nhiều hãng đã nhận rồi, nhưng mà Philippines Airlines thì họ chắc đây là lần đầu tiên họ nhận một dòng máy bay hiện đại của Airbus như vậy. Bây giờ thì chiếc máy bay Boeing 777-300 của Philippines Airlines được lệnh tiến lên khu vực đường băng 25 trái. Nhưng mà trước tiên thì chúng ta sẽ tới với khu vực đường băng 25 phải đã, nơi những chiếc máy bay đang bước vào hạ cánh. Chúng ta đang tới với chiếc Airbus A350-900 của Turkish Airlines, một hãng hàng không đến từ Thổ Nhĩ Kỳ.
thực hiện chặng bay từ Istanbul, Thổ Nhĩ Kỳ về đến sân bay Tân Sơn Nhất. Mời mọi người chiêm ngưỡng và hạ cánh của chiếc Airbus A350-900 này đã nha. Và Thổ Nhĩ Kỳ thì hình như mình nghe nói là sắp tới đây thì hãng này sẽ tăng cường thêm một chuyến bay từ Istanbul, Thổ Nhĩ Kỳ về đến sân bay Tân Sơn Nhất nữa bằng dòng máy bay Boeing 787 mọi người. Nhưng mà thôi, quay trở lại với dòng máy bay Boeing 737-300ER của Philippines Airlines. Chiếc máy bay được lệnh lên đường băng 25 trái và Philippines mọi người nên nhớ nhé. Thì chiếc máy bay này sẽ thực hiện chặng bay từ sân bay Tân Sơn Nhất đi Manila, Philippines, và mọi người có thể tham khảo thử cái giá vé của hãng không này khi từ Philippines đi Úc này hoặc đi Mỹ cũng được. Mình thấy cũng có rất là nhiều chặng bay đi Mỹ á. Giá thì cũng có vẻ cũng được đấy mọi người. Nhưng mà thôi, tạm thời cái đấy thì mọi người tra cứu trên web. Thực ra nhiều người hỏi là giá vé máy bay mình mua như thế nào, giá bao nhiêu. Thực ra cũng rất là khó nói, tại vì mình mua lúc đấy lỡ đâu thì có giảm giá này, hay là mua giờ chót thì giá cả nó chênh lệch nhau liên tục luôn, không có một cái mức giá cố định về giá vé máy bay đâu mọi người. Và bây giờ chiếc máy bay được lệnh cất cánh rời khỏi sân bay Tân Sơn Nhất hướng về Manila, Philippines. Và chiếc máy bay đang từ từ lấy độ cao và hướng về khu vực của sân bay Manila, Philippines. Thì ngay ở phía dưới đây, Gulfstream G650 với màu sơn cà phê sữa, mình hay gọi vui nó là màu cà phê sữa. Tí nữa mọi người sẽ thấy được rằng nó nhìn y chang màu cà phê sữa luôn, rất là đẹp. Nhìn màu này cũng rất là độc luôn mọi người. Và chiếc máy bay này sẽ thực hiện chặng bay từ sân bay Tân Sơn Nhất đi sân bay Nội Bài, thủ đô Hà Nội. Ở đây mọi người có thể thấy được rằng cái màu sơn rất là đẹp đúng không? Nhìn thoáng qua màu nâu nâu sữa như thế này cũng rất là đặc biệt. Và Gulfstream G650 cũng là một trong những dòng máy bay phản lực tư nhân mà được rất là nhiều công ty của Việt Nam như Blue Sky như thế này á khai thác và sử dụng. Và mọi người mà nếu mà có điều kiện thật sự có rất là nhiều tiền đó, thì cũng có thể nên trải nghiệm những cái dịch vụ của phản lực tư nhân như thế này. Nhanh chóng, tiện lợi và rất là riêng biệt luôn, và đẳng cấp nữa. Và những chiếc này thì có tập ghế khoảng 10 đến 13 ghế full tải mọi người, khoảng 10 đến 13 người có thể trên một chiếc máy bay như thế này. Thì nếu mà quy đổi ra cũng không đáng, không bán bao nhiêu tiền đâu, nếu đối với người giàu thôi nhé. Còn bây giờ thì chiếc máy bay được lệnh lên đường băng 25 trái. Và mọi người thấy không, nó y chang màu cà phê sữa luôn, rất là đẹp, nâu nâu trắng trắng pha loãng, pha trộn với nhau chứ quên. Đó thì rất là đẹp luôn. Và chiếc máy bay này được lệnh lên đường băng 25 trái thì sẽ thực hiện chặng bay vào Gulfstream G650 bay tốc độ rất là nhanh. Nên thế là thời gian bay khoảng 1 tiếng 20 đến 1 tiếng rưỡi thôi là có thể tới từ sân bay Tân Sơn Nhất đi tới được Nội Bài luôn mọi người. Và bây giờ thì chiếc máy bay này lên đường băng 25 trái và sẽ phải dừng chờ ở đây để chờ một chiếc máy bay khác về hạ cánh đã. Chiếc máy bay này sẽ phải dừng chờ trong một chiếc Airbus A330-300 của China Airlines thực hiện chặng bay từ sân bay Đào Viên, Đài Loan về đến sân bay Tân Sơn Nhất. Và chiếc máy bay đặc biệt là chiếc máy bay Airbus A330 có sơn màu của Liên minh hàng không SkyTeam, liên minh hàng không mà China Airlines đang tham dự. Và mời mọi người chiêm ngưỡng hạ cánh nhé. Bầu trời hôm nay rất là ủng hộ chúng ta ngắm chiếc máy bay này đấy.
màu sơn Skyteam á, mà vào những cái buổi chiều như thế này nhìn rất là đẹp, rất là huyền ảo luôn. Quay trở lại đường băng 25 trái, chiếc Gulfstream G650 với màu sơn cà phê sữa này đã được lệnh cất cánh rời khỏi sân bay Tân Sơn Nhất. Nếu các bạn muốn ngắm những chiếc máy bay Gulfstream này có thể tới sân bay Tân Sơn Nhất thì thường mình thấy nhá, họ rất là nhiều những chiếc máy bay phản lực tư nhân này đậu ở sân bay Tân Sơn Nhất, đến và đi cũng rất là nhiều luôn. Còn bây giờ thì chúng ta tới chiếc máy bay có dán cái số 100 thứ hai của Vietnam Airlines đây mọi người. Chiếc máy bay này kỷ niệm 100 năm thành lập cách mạng báo chí Việt Nam. Thì kết hợp với báo Nhân dân đó thì họ dán một cái chữ Nhân dân và số 100 trên thân máy bay. Nó nằm ở phía đuôi á. Vietnam Airlines thì hay có cái gọi là dán hình thì dán ở phía đuôi á, gần cái cánh đuôi đứng đó mọi người, chứ không dán ở phía trên đầu đâu. Và đây cũng là một trong những cái hình dán mới nhất trên các dòng máy bay của Vietnam Airlines mọi người. Và trên máy bay này thì có số 100 gọi là một số 100 bé á. Còn cái máy bay thứ 100 á, thì lại sẽ gọi là một số 100 lớn, cũng khá là thú vị đúng không mọi người. Bây giờ chiếc máy bay được lệnh tiến lên đường băng 25 trái và chiếc máy bay này sẽ được lệnh cất cánh rời khỏi sân bay Tân Sơn Nhất hướng về sân bay Nội Bài trong một buổi chiều nắng vàng rất là đẹp bây giờ đây. Những lúc như thế này thì chúng ta ngắm máy bay cũng rất là đẹp và màu sắc của Vietnam Airlines thì những cái màu như thế lúc này thì rất là nổi bật. Hôm nay thì chúng ta nói chuyện về Boeing 737 hay là Boeing 787 rất là nhiều đúng không? Thì chúng ta sẽ phải tới với một chiếc Boeing 747. Boeing thì có thiết kế rất là đẹp luôn, và đặc biệt là Boeing 747 người ta mệnh danh là nữ hoàng của bầu trời luôn cơ mà. Rất là đẹp đúng không? Chiếc máy bay thực hiện chặng bay từ sân bay Penang về đến sân bay Tân Sơn Nhất của China Airlines Cargo. Và cứ mỗi thứ 6 hàng tuần chúng ta sẽ thấy chiếc máy bay này tới sân bay Tân Sơn Nhất. Bây giờ chiếc máy bay hạ cánh xuống đường băng 25 phải. Rất đẹp đúng không mọi người? Boeing thiết kế những cái máy bay cực kỳ đẹp, cực kỳ sắc nét và có một cái nét độc đáo, điểm nhấn riêng. Và trên bầu trời chúng ta có một chiếc máy bay của Thái Lan, chiếc máy bay bé tí thôi. Chiếc máy bay Cessna này thì sẽ hạ cánh xuống sân bay Tân Sơn Nhất. Và mọi người thấy không? Ở sân bay Tân Sơn Nhất có rất là nhiều máy bay phản lực tư nhân như thế này tới và đi ở sân bay Tân Sơn Nhất luôn mọi người. Và hôm nay video đến đây là kết thúc rồi. Cũng cảm ơn mọi người đã quan tâm theo dõi, động viên. Mọi góp ý mọi người nhớ để lại dưới phần bình luận nhé. Bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại mọi người ở những video tiếp theo.